Tony xin chào các bạn nha. Hôm nay Tony muốn làm một cái video này thử nghiệm thú vị. Một ngày sống ở Việt Nam với 100 đô la Mỹ tương đương khoảng 2 triệu 700 Việt Nam đồng. Nghe thì có vẻ nhiều, nhưng liệu với 100 đô la này mình có thể sống đẳng cấp ở Sài Gòn trong một ngày hay không? Từ sáng tới tối Tony sẽ chia sẻ chi tiết và cái dự định là đi ăn sáng nè, rồi cà phê, di chuyển. Buổi trưa thì có thể ăn buffet Poseidon, dạo phố, rồi cái buổi tối thì có thể đi ăn ở trên cái con tàu Indochina Queen để mà mình ngắm cảnh thành phố về đêm. Có thể sau đó là đi phố đi bộ Bùi Viện để mà uống một hai chai bia và nghỉ ngơi ở cái khách sạn trong ngày luôn. Thì mình để xem 100 đô la mình tiêu ở Việt Nam có hết hay không trong một ngày nhé. Rồi, mời các bạn theo dõi cái cuộc hành trình của Tony trong một ngày nhé. Rồi bây giờ thì Tony đã đổi tiền xong rồi, là 2 triệu 600 mấy là hôm mình tính 2 triệu 700 ngàn Việt Nam đồng nha, là 100 đô la đó. Nhìn thì cái số tiền Việt Nam nó lớn lắm, nhưng mà không biết là mình xài trong một ngày 100 đô la thì như thế nào ha, mình tiêu được những cái gì. Thì Tony là thích cà phê sữa đá, mà cái loại cà phê mà pha phin như thế này nó nhiễu từng giọt giống như ngày xưa đó, nó thơm lắm. Còn bây giờ hầu hết là người ta làm cà phê pha máy, cho nên cái hương vị nó cũng khác ngày xưa lắm. Rồi một cái ăn sáng thì một cái tô phở truyền thống thôi, ngay trung tâm. Tô phở cũng hơi đặc biệt là khoảng 70 ngàn. 70 ngàn là tổng cộng là cà phê là 30 ngàn, tô phở 70 ngàn là khoảng 100 ngàn, là khoảng 4 đô la rồi đó, buổi sáng thôi. Ngồi trong quán thì nhìn dòng người chạy xe máy qua lại, rồi tiếng rao buổi sáng, mùi phở nghi ngút khói. Cái cảm giác này thật sự ở Mỹ là không thể có. Ở Mỹ một tô phở rẻ nhất là cũng 15 đến 18 đô la, cộng cái tiền tiếp nữa nha. Cà phê thì ít nhất cũng là 5-7 đô, mà vẫn chưa thấy cái hồn Việt như là ở Việt Nam. Rồi cái chi phí vận chuyển thì từ mà khách sạn ra trung tâm thì buổi sáng Tony thích đi GrabBike, gọi là Grab xe máy khoảng chừng 30 ngàn thôi. Rồi buổi trưa thì trời nóng rồi, cho nên mình hay đi taxi. Taxi thì nó mắc hơn, khoảng chừng 5-70 ngàn, là khoảng chừng chắc là 2-3 đô la vậy đó. Thì tổng cộng là cái buổi sáng tôi đi mới tiêu khoảng chừng 180 ngàn Việt Nam đồng, khoảng chừng 7 đô la thôi. Rồi cái buổi trưa đó thì tôi đi ăn buffet Poseidon, gọi là seafood buffet. Đây là một trong những cái quán buffet hải sản nổi tiếng nhất ở Sài Gòn, với cái mức giá khoảng chừng 600 ngàn Việt Nam đồng một người, khoảng 23 đô la. Nhưng mà cái thức ăn ở đây đối với tôi đi nha, thì rất là đa dạng, rất là ngon. Có hầu hết là các loại mà hải sản, đặc biệt tôi đi rất là thích ăn mấy cái con ghẹ đó, nó mềm mà ngon lắm. Rồi đôi lúc cũng có là tôm hùm baby nè hào nướng, mỡ hành, rồi cá hồi sashimi, ốc hương ghẹ, rồi sushi, sashimi tươi ngon luôn. Món nào cũng bày biện rất là đẹp mắt. Nhân viên phục vụ thì chu đáo lắm, không gian sang trọng sạch sẽ. Nói chung là cái quán buffet ở đây thì tôi đi thấy nó chất lượng thiệt á. Cái giá chỉ 23 đô la thì nhưng mà nó chất lượng, đồ rất là nhiều, đồ ăn rất là nhiều. Ở Mỹ là tôi đi nghĩ ít nhất là cũng 60-70 đô la luôn, chưa tính cái tiền thuế và tiền tiếp. Ở đây chỉ có hơn 20 đô la mà được một cái bữa ăn no nê, sang trọng và rất là chất lượng luôn. Để Tony quay một vòng cho các bạn xem nha. Đó là các bạn thấy không, tôm nè, ghẹ, cua, hải sản, tất cả đều có ở đây nha. Mà tươi mát, Tony nghĩ đồ ăn ở đây rất là chất lượng luôn, tuyệt vời lắm. Rồi bắt đầu sau cái buổi trưa đó thì Tony ghé một cái quán cà phê cũng gần đó, uống một ly trà chanh khoảng chừng 45-50 ngàn, rồi ngồi làm việc, rồi ngắm dòng người qua lại luôn. Thì tổng cộng chi phí
cái buổi trưa là khoảng chừng 650.000, khoảng 25 đô la thôi. Thì cộng dồn lại từ sáng tới giờ á, thì Tony tiêu khoảng chừng 830.000 ha, khoảng 31 đô la. Rồi bây giờ đến cái buổi tối á, thì Tony chọn một cái trải nghiệm rất là đặc biệt, ăn tối trên tàu Indochina Queen, xuất phát từ bến Bạch Đằng, quận 1. Cái giá vé khoảng chừng 500.000 một người, bao gồm cái bữa tối và cái chuyến du ngoạn ngắm cảnh thành phố về đêm. Tàu nhẹ nhàng lướt trên sông Sài Gòn, hai bên là ánh đèn lung linh của những cái tòa nhà, cầu Thủ Thiêm rồi Landmark 81, Baitaco gì đó, Tower hiện lên giữa cái nền trời. Trên tàu thì có âm nhạc, có không khí lãng mạn, gió sông mát rượi. Thức ăn thì gồm cá hồi, rồi bò lúc lắc, salad, canh chua, rồi tráng miệng, rồi kem, dừa. Nói chung là một cái bữa ăn thật sự đáng nhớ. Tony thích ăn ở Indochina Queen, một cái trải nghiệm rất là thú vị. Tại vì mình có thể nhìn ngắm đường phố Sài Gòn, rồi sông nước, rồi sông Sài Gòn. Cái khung cảnh về đêm nó lãng mạn lắm. Tony rất là thích luôn. Thì cái bữa ăn hôm nay là khoảng chừng hình như là 500.000. Rồi đến cái buổi tối á, thì Tony ra phố Bùi Viện á, du lịch. Đây là cái khu du lịch nổi tiếng của Sài Gòn về đêm. Cái tiếng nhạc sôi động, rồi du khách tấp nập, không khí vui vẻ và đầy năng lượng. Tony ngồi xuống một cái quán nhỏ ven đường, gọi 2 chai bia, khoảng 90.000 một chai, rồi thêm một chút khô mực để mà mình ăn, khoảng chừng 20.000, 30.000 vậy đó. Tổng cộng là khoảng 200.000 Việt Nam đồng, 7 đô la rưỡi ha. Thì ngồi ở đây mình có cái cảm giác thư giãn lắm. Mình ngắm dòng người qua lại, rồi người Tây, người Hàn Quốc, người Việt, tất cả đều hòa vào nhau, cái không khí mà náo nhiệt của Sài Gòn. Và Tony nghĩ như thế này, có những thứ tiền mình không có mua được, đó là cái cảm giác gần gũi, tự do và vui vẻ giữa lòng thành phố thân quen này. Rồi tối về á, thì Tony thuê phòng khách sạn bình dân thôi, sạch sẽ, tiện nghi. Ở quận 1 thì cái giá khoảng 600.000 Việt Nam đồng một đêm, khoảng 22 đô la. Phòng thì có điều hòa, rồi có tivi, có máy lạnh, nước nóng, wifi, vừa đủ để mà nghỉ ngơi sau một ngày dài đi khám phá. Thì đó là những gì mà Tony muốn chia sẻ cho các bạn. Nếu mà các bạn có về Việt Nam á, thì trải nghiệm 100 đô la ở Mỹ như thế nào ha. Thật ra đó, những người bạn của Tony về đây mà du lịch á, khoảng chừng vài tuần hoặc là một tháng á nha, là người ta đều xài một ngày có thể trên 100 đô la. Đây là sự thật. Còn nếu mình sống ở đây lâu, bắt đầu mình mới tiết kiệm lại. Chứ mình xài nhiều quá thì mình khi mà kéo dài mình cũng ngán ngẩm. Thì nói chung á, là với 100 đô la Mỹ có thể là bạn chỉ ăn được vài bữa và đổ được nửa bình xăng ở Mỹ đi. Nhưng mà Tony nghĩ ở Việt Nam á, cũng cái số tiền đó mà bạn có thể có một ngày trọn vẹn, ăn ngon, rồi ở khách sạn đẹp nè ha. Rồi mình có thể thư giãn. Tony quên nói nữa là sau khi buổi ăn trưa là Tony có đi thư giãn đó nha. Có đi thư giãn, đi massage này nọ đó. Cũng hình như là tốn khoảng mấy trăm ngàn. Rồi có đi mua sắm chút đỉnh. Thì thật ra đó, mình có thể tận hưởng 100 đô la ở Việt Nam rất là tuyệt vời luôn. Thư giãn, ngắm cảnh, rồi tận hưởng cái cuộc sống. Quan trọng không phải là bạn có bao nhiêu tiền, mà là bạn biết cách tận hưởng từng khoảnh khắc trong cái cuộc sống. Bây giờ một ngày đã trôi qua quá nhanh, và Tony nhận ra rằng 100 đô la không chỉ là cái con số, mà là cả một cái hành trình trải nghiệm, là cái niềm vui, là những cái khoảnh khắc giản dị mà quý giá vô cùng. Ở Việt Nam thì 100 đô la đó có thể mang lại một ngày trọn vẹn, ăn ngon, đi chơi, ngắm cảnh và cảm nhận từng người ấm áp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu thấy hay, đừng quên nhấn nút like, đăng ký kênh và ủng hộ Tony Trần nhé. Và cùng đón xem những hành trình tiếp theo. Xin chúc các bạn thật nhiều sức khỏe, bình an và luôn yêu cuộc sống mình đang có. Xin chào, tạm biệt.